Có sự nổi tiếng rồi thì kiếm tiền mới dễ chứ. Ê, hình như là bà Uyên đúng không? Trời ơi, xinh người gì đâu mà vừa nổi tiếng vừa xinh. Làm người nổi tiếng thích ghê á. Trời đất ơi, người nổi tiếng mà make up xấu quá vậy? Cũng lệch nữa chứ. Kệ, mình vẫn còn nhiều người hâm mộ mà. Ê bà Uyên kìa, nhìn cái mặt Nghe này nói bị tính bồ tình kỳ đá. cục lắm mới bị bỏ đó bà luôn á, không tin là vậy luôn á. Mình không muốn là người nổi tiếng nữa đâu. Sao không được vậy? Trời ơi, người nổi tiếng mà kinh vậy. Trời tôi cũng thấy vậy á bà. Không, sao muốn làm người nổi tiếng nữa vậy? Không. Uyên, cậu có biết nếu được 1 triệu follow thì sẽ được 100 triệu không? Tôi cũng không quan tâm tới mấy chuyện đó lắm đâu. Giờ học là quan trọng nhất mà. Vậy thôi, tớ tham gia một mình vậy. Uyên, cậu đi với tớ đi. Đi đâu vậy? Nhanh lên. Ê, từ từ. Cái gì vậy? Cậu son đi, tớ nghĩ sẽ ổn hơn bây giờ đó. Theo cả kính nữa. Được chưa? Trông xinh hơn rồi đó. Chắc chắn cậu sẽ có nhiều người follow cho xem. Nhưng mà mình cũng không quan tâm lắm đâu nha. Cho vui thôi à. Uyên, con Nhi đã được 500.000 follow rồi đó. Tớ đã nói là tớ không quan tâm lắm mà. Cậu có 20.000 người follow rồi kìa. Không lẽ là nhờ tớ make up hả? Chúc mừng cậu nha. Nhưng mà thôi kệ đi. Cậu cứ thi đi. Tớ chỉ là học thôi. Uyên, cậu được giải nhất môn toán toàn quốc rồi kìa. 900.000 người follow cậu Hả? đó. Cái gì? Thưa mẹ con. Sao mẹ còn có 12 năm vậy? Mẹ bị bệnh hả? Mẹ không sao đâu. Con đi học đi nha. Để con cho mẹ thêm thời gian nha. Sao con cho mẹ nhiều vậy? Con chỉ còn có 48 năm thôi đó. Mẹ đừng có lo. Con kiếm được thêm mà. Con đi học nha. Uyên ơi, cậu cho tớ một ít thời gian với. Tớ đã xài gần hết rồi không ô. Cậu phải biết tiết kiệm chứ. Cho tớ đi mà. Tớ hứa sẽ tiết kiệm mà. Được rồi, 5 năm nha. 10 năm đi. Cậu đã giúp rồi thì giúp cho chót đi. Nhớ là phải tiết kiệm đó. Rồi đó. Cảm ơn cậu nha. Tớ đi trước đây. Hey. Cô gái ơi, em có thể giúp anh một ít thời gian được không? Em trai của anh đang bệnh rất nặng nên Nhưng mà em còn có 38 năm mà. anh cảm ơn. Làm mọi người khác vậy. Khoan đã. Nhưng mà em còn có 38 năm mà. Anh cảm ơn. Làm mọi người khác vậy. Khoan đã. Được rồi, em sẽ giúp anh. $20 năm nha. Đội ơn em, anh nhất định sẽ đền đáp em. Ê tụi bay, cậu Uyên nó ngu lắm á. Tao dụ để lấy 10 năm thời gian của nó luôn á. Mà nó đâu có biết đâu. Vậy hả? Ha ha. Sao cậu lại lừa tớ? Ủa, ai biểu mày ngu chứ? Đúng Đúng rồi rồi đó. Uyên. Uyên, sao con chỉ còn 18 năm vậy? Con lại xài thời gian phung phí đúng không? Con... Uyên ơi, có người đến tìm con nè. Ủa, là anh hả? Anh xin lỗi vì đã theo dõi đến tận nhà em. Anh tìm em có việc gì vậy? Anh đến để trả ơn em về việc lần trước đã cứu em trai anh. 10.000 năm. Anh là ai? Anh là... À, anh là Ngôn Nhất Trì, người chồng. Không. Anh là người nắm giữ và kiểm soát thời gian. À, ủa, nhưng nếu như vậy tại sao anh lại mượn thời gian của em? Anh chỉ thử lòng mọi người để tìm ra người xứng đáng kế thừa quyền năng của mình thôi. Và bây giờ anh sẽ trao nó lại cho em. Ê, khoan đã. Em có thể cho hoặc thu hồi lại số năm của một người khi em cảm thấy xứng đáng. Em cảm ơn nha. Ủa, đâu mất tiêu rồi ta? Mình biết phải làm gì rồi. Mẹ, từ nay gia đình mình không phải lo hết thời gian nữa rồi. Mọi người đưa tay cho con đi. Sao con lại có số năm vô cực vậy?
bí mật. Ê Nhi, cậu nhìn trên đầu tớ nè. Trời đất, sao cậu lại có được? Mà thôi, cho tớ thêm một ít đi, dù sao cậu cũng đâu có xài hết đâu đúng không? Được thôi. Xong rồi đó. Tại sao chỉ cần có 1 năm? Con kia, mày lừa ta à? Cậu xứng đáng bị như vậy mà. Mày